Hello Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình sẽ nấu bún nha. Bún mọc hay là gọi là bún ngọt với sườn non nè. Một cái cách làm đơn giản mà ăn ngon miệng. Nước súp thì ngọt, cái viên mọc nó dai dai giòn giòn, ăn ngon mà dễ. Thì các bạn có thể làm cho cả nhà cùng thưởng thức nha, đổi món cho bữa cơm gia đình. Bây giờ thì mình mời các bạn cùng xem nè. Ở đây thì mình có chuẩn bị sườn non cùng với xương heo luôn. Thì các bạn ăn cái nào thì mình mua cái đó ha. Rửa sạch với nước muối loãng, xong rồi mình để cho nó ráo nước. Mình dùng 2 loại luôn. Xương các bạn hầm lên cái nước súp nó ngọt thơm. Đây mình dùng 2 loại gì nè, cắt ra nhỏ nhỏ trước, nấu cho nó nhanh Các bạn để nguyên thì nấu nó lâu, mềm lắm. Nấu nồi nước sôi, mình sẽ cho cái phần xương sườn này vô, mình trần qua nước sôi để cho nó sạch hơn. Chỉ cần trụng sơ qua thôi Làm vậy thì cái bước mà các bạn nấu súp nó không có bị ra bọt nhiều. Và cái nước này nó cũng dơ lắm nè. Thế mình trần sơ qua mà thấy nó đục nước nè. Rồi vậy là được rồi ha, không có cần phải trần lâu quá đâu, nó sẽ bị giảm cái độ ngọt. Mình sẽ vớt lên luôn. Rửa lại với nước cho nó sạch. Làm vậy chút nữa cái bọt nó lên ít lắm. Rồi rửa sơ qua nước thôi cho nó sạch những cái bọt dơ rồi Rồi mình vớt lên ha. Mình nấu nồi nước, cho vào đây củ hành tím và củ hành tây cho nó ngọt nước và để khử cái mùi của xương nữa. Rồi sẽ thả vô luôn. Khi nước vừa sôi thì các bạn thả vô, độ ngọt nó còn nguyên. Còn nếu mà mình thả ngay từ lúc nước chưa có sôi thì cái độ ngọt nó sẽ bị giảm. Mình vớt bọt rồi để đây cho nó sôi lên. Tiếp theo mình có củ cà rốt nè để nấu cùng. Mình dùng nửa củ thôi, không có cần nấu nhiều đâu. Sẽ cắt ra làm 2, xong rồi mình cắt khía nó để tạo hình bông hoa. Cắt đơn giản thôi, làm nhìn cho nó hơi đẹp mắt một chút gì đó. Tỉa nó ra vậy là được rồi. Rồi xong rồi các bạn cắt khoanh lại nha. Mình cũng cắt mỏng mỏng một chút nữa cho vào sau cho nó chín rồi mình ăn cùng. Củ cải trắng thì các bạn cũng sắc khoanh luôn nha, cho nó ngọt nước. Mình dùng củ, hoặc là các bạn có thêm củ sắn cũng ngon nữa, nước súp nó cũng ngọt. Theo thì mình có một trái bắp ngọt ha, cũng sắc khoanh ra nấu cùng. Bắp thì tạo cái độ ngọt và thơm cho nước súp. Cắt nhỏ ra. Quay trở lại nồi nước súp thì mình nấu, khi nào mà có bọt các bạn cứ hớt bọt nha. Cứ mình nấu lửa nhỏ thôi, có bọt mình hớt. Vậy đó thì cái nước súp nó trong. Và mình nấu đến khi nào mà mình thấy phần sườn nó chín vậy nè, nó mềm, thì tùy theo lửa lớn nhỏ nữa, mình nấu nhỏ nhỏ thì khoảng 1 tiếng đồng hồ. Nước súp cũng trong veo luôn nè. Rồi bây giờ sẽ thả bắp vô. Bắp này thì các bạn cũng có thể thả trước nữa, trong lúc mình hầm xương mình thả cũng được, tại vì nó cũng nhanh chín cho nên mình thả sau. Củ cải trắng. Rồi mình nêm nha, hạt nêm nè, muối, bột ngọt, đường hoặc là đường phèn. Bạn điều chỉnh lại, tại vì cái lượng rau củ và cái lượng nước súp có thể khác nhau, cho nên là mình sẽ điều chỉnh lại cho nó vừa miệng. Và nấu thêm 15 phút nữa thì hãy cho củ cải đỏ vô, tại vì củ cải đỏ nó nhanh chín Xắt hành lá nhỏ nhỏ nè. Đây là phần chả lụa tươi, mình mua ở trong những cái chỗ bán là chả lụa đó. Rồi các bạn trộn thêm nấm mèo nữa là được rồi. Mình làm đơn giản thôi. Sau khi mà cái loại củ này nè, các bạn thấy nó mềm hết thì mình vớt lên nha. Có thể để qua một bên chút nữa mình ăn cùng, hoặc là mình bỏ đi cũng được. Rồi cái nồi nước súp này thì mình sẽ cho hành và tỏi phi vô. Rồi bây giờ mình sẽ nhúng cây kéo, các bạn cắt cái phần giò chả nha.
mọc tươi hay là chả lụa tươi, tùy theo cái vùng miền mà có cái cách gọi khác nhau. Mình không có cần cầu kỳ. Chả lụa này thì mình mua sẵn, cho nên là về các bạn chỉ cần cho thêm với nấm mèo sắc nhỏ, xong rồi cái mình để vào trong ngăn mát tủ lạnh cho nó lạnh. Cái độ lạnh nó sẽ giúp cho chả nó dai hơn. Còn nếu mà các bạn làm tại nhà thì mình xay ra, và nhất là phải có cái độ lạnh từ nước đá thì chả nó mới dai. Trong lúc xay thì nhớ ướp vào nước mắm ngon. Mình thả vô cho nó nổi lên trên mặt nha, cứ để lửa trung bình. Rồi mình sẽ nêm vào nước mắm ngon cuối cùng. Lúc này thì các bạn sẽ nêm lại. Cái nồi nước lèo của mình nó sẽ có cái vị ngọt ngọt, mặn mặn nhẹ nhẹ, không có quá mặn nha. Mặn quá ăn cũng không ngon đâu. Có bọt nữa rồi, thì bây giờ mình sẽ hớt bớt đi cho nó sạch. Nó sôi bùng lên nữa thì mình cho hành vô. Ăn cùng là bún. Bún này thì mình mua bún tươi. Các bạn mua bún khô thì mình phải luộc 10 phút. Rồi cuối cùng là sẽ múc nước súp, hay là còn gọi là nước lèo của bún mọc. Mình chan trực tiếp lên trên tô bún luôn. Nhìn ngon rồi ha. Nước súp thì trong veo, không có bị đục. Mình chan nước súp lên thì chan cho nó đầy lên nha. Nước sôi thì cho vào liền thì cộng bún nó nóng ngon. Cuối cùng là mình thêm hành lá sắc nhỏ, hành phi thơm. Ăn cùng là rau. Rau ở đây thì mình chuẩn bị là có rau muống bào và giá. Tiếp theo nữa chính là bắp chuối bào ha. Mình có ăn rau thơm thì là quế. Rau thì các bạn chuẩn bị giống như là mình ăn bún riêu vậy đó là nó ngon nha. Có thêm rau thơm nữa thì hấp dẫn lắm. Vậy là mình đã có được cái món bún mọc ngay tại nhà để thưởng thức rồi. Xin mời các bạn nè. Nước thì ngọt thanh, thơm lắm. Bún thì ăn cùng nó ngọt ngọt nè, hòa cùng với cái rau nữa, đậm đà mà không có bị ngán. Bây giờ thì mình sẽ ăn thử cái viên mọc, hay còn gọi là cái viên chả. Dai và giòn, thơm ngon. Mình làm chả thì dễ lắm các bạn, chỉ cần là mình xay cùng với nước đá lạnh và mình cho vào tỏi nè, nước mắm ngon. Xay càng lạnh thì chả nó càng dai. Đến đây thì mình chúc các bạn ngon miệng nha. Đừng quên đăng ký kênh ủng hộ Alo Trà Vinh. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.